chan hoa tươi đẹp lắm. Mừng mình lên, ta cùng cất chung lời ca, rồi dạ khúc hát cho ngày tươi rực nắng. Cầm chặt tay nhau, bay vào thế giới muôn sắc màu. Ngày mới đến cùng nhiều ước muốn, mình bên nhau tung cánh lên trời cao. Và đã có chàng trẻ sức sống, vừa trong gai chim cùng thư thái. Ngày mới sinh sống mới, sinh lực đang tràn trề. Ngày nhiều lo toan, ta đã quyết tâm vượt qua. Cùng cất tiếng hát cho ngày vui rộn ràng và tương lai thêm vững sáng lên. Ngày mới sinh sống mới, sinh lực đang tràn trề. Ngày nhiều lo toan, ta đã quyết tâm vượt qua. Cùng cất tiếng hát cho ngày vui rộn ràng và tương lai ngập tràn nắng và hoa. Thank you.
đâu. Bảy. Không được. Nè, đầu năm đầu tháng là không được đi đâu mà quá nhà người ta đẩy ba chứ. Giờ nè, để bác thầy chỉ cho cái đứa, chỉ cho con đúng không? Thầy nhớ, nha. Xong tức đầu năm, còn tiếp tục được đôi lời, còn đầu năm, còn đi đâu sẽ xảy ra. Bảy ba, tôi nhớ là xong tức, mà chỉ đủ lộn cái á. Thầy nhà người ta xui, không có lên, chứ. Ủa, sao cái này có kịp được? Trời ơi, mấy cái chuyện này á là tổ tiên mà nói. Bởi vậy cho nên đầu năm đầu tháng á kiên cử mình không có được kiên xong đất hay quả trừ khi là mình biết được cái tuổi chính xác mình biết được. Đây ví dụ như năm nay là năm Hợi, cô Lan của con là tuổi của Tỵ à, rồi cô Út của con tuổi Dần, con Di, con Di Di lại là tuổi Thân, Dần Thân Tỵ Hợi tứ hành xung, ba đứa đó bước vào nhà mình xong tất một cái á là nhà mình tiêu luôn. Hay làng quê mãi mãi thanh bình và thêm nguồn sống. Đàn xuân mang tiếng ca cho chàng trai lính trẻ xa nhà. Phố xa tươi màu xuân Tết đến rồi chúc nhau an hòa. Xuân xuân phúc lộc nó ấm khắp muôn nhà. Xuân xuân cho làng quê phố xa thanh bình. Xuân xuân mang lời ca đến lính xa nhà. Xuân xuân hãy cùng nhau vang lời ca chúc mừng Chúa xuân. Xuân xuân mang bình yên đến khắp muôn nhà. Xuân
bà con cô bác xa gần, sức khỏe tràn trề tâm thể, phúc lộc như nước biển Đông, cháu con ngoan hiền thuận thảo, mẹ cha cô chú khang an, năm mới hạnh phúc ngập tràn, tân niên tân tài tân lộc, xuân xuân năm mới niềm vui thơ.